trước mình trồng là gốc đây là cỏ lên nhiều quá mọi người. Giờ không trồng cây vào đây nữa nhé. Cái này mình có tiền lát lại hết đi sân này mọi người. Nợ xong dư tiền ra thì mình làm lại hết cái sân này, tu sửa lại nhà. Để anh lấy chổi anh quét. Đừng có lấy được tôi đây, không được lấy được tôi đâu. Mọi người không được lấy được tôi đâu nha, phải đá tôi đây. Đây đây là chỉ phạt cả một đời rồi là tôi đây. Một đời người tôi, người không được lấy chết tôi đấy. Không được lấy đâu, giả tôi đây. Giả tôi, hộp của tôi đấy, hộp lọ của thầy của tôi đấy. Này nhà tôi không được lấy được tôi đâu. Lấy tôi giết đấy rồi. Để lấy nhà tôi.
Có chuyện gì em? Mèo vẫn đang ngủ à? Nè, mưa. Lấy được tôi có ai làm mẹ không lấy được tôi không hả tôi ơi Này, mẹ. Mẹ bên sao đấy? Mẹ. này đừng có lấy hộp của tôi giả tôi đấy giả tôi đấy tôi nấu kỹ rồi tôi rồi lấy hộp của tôi có chuyện đấy Mẹ ơi, mẹ có chuyện gì? giả ai đây giả hộp đây Mẹ. giả tao hộp Mẹ ơi. hộp bí mật của ta đấy. Hộp gì mẹ? Mẹ hộp gì mẹ để đâu? Này đã tích có rồi tí của tao cầm một hộp tôi để nấu kỹ rồi không lấy được của tao đâu. Mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ có chuyện gì ấy? Cho nên mẹ mất hộp vàng hộp ấy rồi nhưng mà do hẳn mà con mẹ mê con mẹ làm mê. Mẹ mơ á? Thì hôm qua này mẹ nhắc đến cái hộp gì mẹ giấu con à? Hộp bí mật của mẹ đấy nhưng mà mẹ mơ mẹ làm mơ không sao đâu. Mẹ mơ á? Mẹ có chuyện gì mẹ phải nói cho con biết chứ. Chứ con là con của mẹ mà. Mẹ cứ giấu giếm cho con mãi thế. Mẹ làm mơ mẹ làm mơ không phải. Suốt từ hôm qua này con mẹ lúc nào cũng nhắc đến hộp rồi người ta lấy trộm của mẹ đấy. Mẹ làm mơ. Mẹ có chuyện gì mẹ phải nói thật cho chúng con biết. Con là con của mẹ. Không có chuyện gì đâu. Giờ mẹ cứ giấu giếm thế suốt ngày mẹ gặp giấc mơ, hết giấc mơ nọ đến giấc mơ kia. Không có chuyện gì đâu, con là ai nữa cứ như là ăn cơm với xong rồi đi làm đi. Mẹ không có chuyện gì đâu, mẹ mơ đấy mà. Mẹ có chuyện gì mẹ phải nói cho chúng con thì lòng nó mới thanh thản. Suốt ngày mẹ cứ gặp giấc mơ, giấc mộng thế. Rồi đi ăn cơm, đi làm xong rồi ăn cơm đi. Thế thôi mẹ nằm nghỉ đi, nhưng mà mẹ có chuyện gì mẹ phải bảo chúng con đấy nhá. Mẹ nằm nghỉ, ăn mỏi lắm, mệt lắm. Đấy, đi ra mình lấy làm nốt, mẹ nghỉ ngơi. Suốt ngày gặp ác mộng, không biết là có chuyện gì chắc mẹ vẫn giấu giếm vợ chồng mình. Cứ giấu giếm vợ chồng mình như này, suốt ngày gặp ác mộng. Mình mơ dài không biết là có chuyện thật không, có ai nào mất của mình nữa mà. Lấy ra rồi tiền làm bao nhiêu cái đồ thì vật của mình để lấy của bố nó để lại ra. Và mình này mới có hay lại bị nó đào trộm mất đấy, có ai biết đấy. Phải xem người tìm nào là còn mình yêu này yêu nào mình không biết là trong nhà có vườn cây nào mà cũng ở nhớ ra nào áp em thế chắc phải sang kiểm tra lại. Em lại đi làm mình sang đấy mình kiểm tra thôi, tí mình sang mình kiểm tra còn lạc về giấc mơ ác mộng này khả năng là nào mà em không biết có còn thì chuẩn đấy giấc mơ ác mộng đó. Mình phải xem đấy kiểm tra lại xem mình ký ức của mình nó còn là gặp giấc mơ giấc mộng này khả năng là con người nhà nào mất ơi ký ức của mình mất chết. Hôm nay này ngày xưa bố là Thảo đi mà đội mà là chết này còn sống nhưng mà sao chết này thì thành tốt này sống rồi không cho được vì là bỏ mẹ con nào ra lần đầu không nuôi con là nào
không nên trở lại. Vậy công tác hót xong hết rồi, sân xong rồi. Có khi anh để đi làm đấy, chắc không đến giờ đi làm rồi. Em ở nhà làm quanh quần này để ý mẹ nhé. Mẹ mấy hôm nay biểu hiện thế anh thấy khác lạ lắm, lúc mê lúc lại nói lung tung. Anh vào anh thay lấy cặp mới này, anh thay giày anh đi làm nhé. Đi làm. Em ở nhà nhé, nhớ coi chừng mẹ đấy.
Hai ngày nào hai mươi kia tìm mới nào mới còn mình làm mơ ác mộng này Hà Lan ở người biết hay sao nào mới lại hay nó còn biết yên giấu thì không ai biết chứ nào mình hát làm mơ ác mộng thành nó đâu mà chân khỏi ra lại ôi mình đau đau
Đó. Mai là mình chặt khóa ra rồi. Ai ngắt chìa khóa đây. Để làm hết thì chìa khóa ai cũng không cần anh để chìa khóa ở đây. Đây à? Anh là trong nhà không có anh, có phải trong nhà là ngoài người thì làm mơ rất mộng thì tận nào mất thời gian làm quên là cái ngoài người ra tìm anh có thấy không? Nước mình cho là ra mình khó hơn là phải có ra này để có này có đi mất tay ấy cái này cái đau đây đây là mới nước của mình rồi cái rồi mới nước của mình rồi đây là nhân nó phun nó đào cái nó lắc cái này nó bị đầu hối mình làm mơ rất bận thế mà chuẩn thế là nó lại cây chấm cây chuông này nó ấy nó đào mắt hộp của mình rồi ra như đồ ý vật làm bạc để thành ra con lai mà là cho thảo mà là nó lấy mất rồi mà không biết là có phải là ở đây mình cứ nhớ không đáng là trước này chưa là gốc cây của phụ mà chắc đã hại luôn gốc cây to là cây này cây cảnh nhân thảo đánh nó uống nó cắt cành này nó đem này nó chia làm không phải chỗ này mình nhớ là mình chôn là gốc cây của phụ bây giờ mấy cây gì mà mình nhớ là mình chôn gốc cây to này gốc cây của phụ cây bằng cây phế cây gì mình biết gì mình ra lấy xem thế nào bao nhiêu cái đồ sự thật như thế này nếu mà sao nó thấy thì nó đánh thế nếu mà ở chỗ này sao nó không bảo gì mình cái này lại không nói chuyện ra lên kiểm tra tôi tôi là mấy rất tên của tôi không biết cái nào nào như ở đây là người nào không nhớ là cây nào đi những cây cổ thụ này thì nó phải to lâu hàng mấy chục năm rồi không nhớ nữa, bỏ quên, có như
Ngày nào anh đi lấy thuốc anh kiểm tra lung tung là cho nó hay là không nhớ nè đâu mới trả ốc không là tình biết là tình xấu nè cái thời tình trẻ mình nói là ở đây là ở đâu không nhớ nè mình trẻ mấy chục năm rồi ra mình nhớ ra hay là ở cái cái lạc nhân nhớ không biết ở đâu đấy mơ thấy con này nhấp đi mất rồi còn đâu nữa rồi đi ra tìm biết ra lại không nhớ ở chỗ nào nữa không nhớ
đi đâu mà hớt hải? Em nhắn tin cho anh á. Không, mẹ bỏ nhà đi rồi, không có ở trong nhà. Thế em tìm hết quanh nhà chưa? Không thấy mẹ đâu à? Sáng nay lúc vợ chồng mình ấy, mẹ vẫn mê man vẫn tìm hộp đồ đấy. Hay là mẹ lại về bên nhà để tìm hộp đồ đó. Thế em tìm quanh nhà đây không có à? Thôi em vào đóng cửa đi không à? Vợ chồng mình thử qua bên nhà xem mẹ có về đấy không nhé. Bà lại đi đâu này? Để về bên nhà chắc là mê man này, nhớ ra cái hộp đồ kỷ niệm gì đấy. Chắc bà về bên nhà tìm nhé. Và mấy hôm nay thấy mẹ lạ ghê. Lúc thì nhắc hộp đồ, lúc thì nhắc tiền vàng, những kỷ niệm của ngày xưa của bố. Hay là mẹ có cất giấu một cái gì đấy mà không nói cho mình biết nhỉ? Có lẽ cái chuyện đấy chắc là có thật. Chắc mẹ về bên đấy chắc là tìm lại cái hộp đồ đấy. Chắc là sang bên đấy rồi. Khẩu báo cho anh này. Các vào đỡ lạnh. Em ngồi lên đi, vợ chồng mình sang bên đấy nhé. Cửa mở đi. Chắc mèo về đây rồi. Ôi mẹ ơi, mẹ bỏ về đây đào bới cái gì đây? Tao thì đi đồ của tao, cái hộp của tao, hộp này, hộp đồ bao nhiêu vật kỷ niệm của tao, đồ ấy của tao mới là đâu mất rồi hay ai lấy rồi, ai mới mất rồi. Mẹ tìm thấy chưa? Chưa rồi, mất rồi, thấy đâu, đâu đây là đâu rồi. Buổi hôm nay mẹ bỏ sang bên này để đào bới này à? Tìm ảo buổi chiều nay là không thấy gì, không biết là đâu hay là ở bên kia, không biết là đâu rồi. Có cả ngoài kia nữa. Thế mẹ sang đây đào cả buổi này mà thế mẹ nhớ ra cái gì thì mẹ sao mẹ không bảo con? Bỏ đi sang bên này để vợ con đi tìm. Không nhớ là ở đâu. Đầu óc nó không tỉnh táo rồi cứ đi lang thang. Thế mẹ nhớ ra để đâu chưa? Không biết là anh lên ngôi đây ở tao ra gốc cây đào tiên cho ta xem rồi. Ta không biết ta nhớ chỗ nào. Không nhớ để đâu nào, không biết ở đâu. Nhớ ra cái gì thì bảo con để con tìm cho chứ mẹ sang đây mẹ biết chỗ nào mà tìm, bây giờ mẹ tìm cả vườn à? Đào mẹ đào cả đây nhé. Không biết là để đâu, không biết là có phải chỗ đấy không là. Thế ngày xưa mẹ chôn mẹ có đánh dấu cái gì hay là làm tín hiệu gì để mình nhận biết không? Không, tao không đánh dấu. Thế thì bây giờ bới cả cái vườn này lên hả mẹ? Không biết là chỗ đầu óc nó không tỉnh táo, mẹ phải ấy. Ngày xưa sao mẹ giấu đến bây giờ mẹ không bảo con nhỉ? Thì ra đây xem nhưng mà đào bới cả ở đây nữa em ơi. Cây nào, cái ấy là không biết là ở đâu, không nhớ cây nào. Có nhớ chắc là ở gốc cây này không? Mẹ chiều mẹ sang đây mẹ cuốc đây à? Ừ. Thì mẹ có chắc là chỗ này không? Tao thì ngày xưa thì tao cũng trơn bằng giấu bằng cái nhét ở trong cái hộp của bố mày đựng đạn đấy mà không biết là giờ không nhớ là ở đâu. Thế mà giờ ta không chả nhớ cái gì đây. Chôn giờ không nhớ ở đâu chứ. Sao từ trước là mẹ lại không cho con biết nhỉ? Con là con của mẹ mà mẹ giấu con đến bây giờ mẹ không nhớ được thì bây giờ con biết tìm thế nào được? Mà tao cũng không thích đi cho biết cái kỷ vật của bố mày mà tao không muốn cho mày gặp bố mày đâu mà bố mày đi mà đội chiến tranh lên sao mất hết rồi. Không đá hoài quay của gì bây giờ để mẹ nuôi con mẹ cũng phải cho con biết ký ức của con về bố con chứ. Thế ra mẹ không cho con biết cả về bố con như thế nào nữa. Mẹ cứ nói dối con là bố con hy sinh rồi, mất rồi. Để mẹ nuôi con mình đi lang bạc thì hồ đi chiến tranh mất tích được còn đâu có thấy
không muốn cho biết nữa, biết là gì đau hận lắm, đau. Thế bây giờ đau biết lắm. tìm ở đâu? Thế bây giờ mẹ không nhớ này thì con tìm ở đâu? Mất xác mất tích rồi, không còn gì Giờ nữa. bao nhiêu Mà ký còn ức không biết giấy ở tờ đâu của cái bố này. giờ mẹ chôn giờ ở vườn này thì biết tìm thế nào? Mẹ có chắc là ở đây không? Không biết ở chỗ nào, Ê. không nhớ nữa. Mà qua được rất sâu sâu tí mà. Nhưng mẹ có chắc là ở đây không? Bây giờ không đánh dấu thì giờ mò kim đáy biển à? Qua được rất sâu làm có khi Bao nhiêu năm rồi, mấy chục năm mà mẹ cũng không cho con biết. Mẹ thật là nhẫn tâm. không còn nhớ gì. Khi cứ cuốn sâu vào khi lại thấy. Mai ra thấy. Ui giời ơi. Này giờ không biết giờ đào cả vườn này thì đến bao giờ tìm thấy mẹ. Thật cứng lắm. Bây giờ mẹ có nhớ chắc là ở gốc cây này không? Tao nhớ, tao như là mấy chục năm quên rồi, tao mới nhớ là cái hộp đấy của tao này có Mẹ bao nhiêu giấy của bố mày đi bộ đội này, Giấy tờ của bố con đi bộ đội á? giấy tờ rồi huân chương, mấy cái huân chương rồi lại vàng tiền vàng tao để đấy mà mấy cái nhẫn Cả vàng nữa, cả nhẫn vàng với vòng vàng mẹ để hết ở trong hộp ấy. cả hết trong hộp đấy mà. Còn có những cái gì nữa không? Không, giờ chỉ có những cái đồ như thế mà tao quên, tao không lấy dấu vào, thế là không. Cái này Tao vẫn nhớ là tiền vàng, giờ cả vàng cả giấy tờ hình ảnh của bố trong đấy mà mẹ cất giấu bây giờ mấy chục năm rồi mà mẹ không nói cho chúng con biết. Bây giờ biết tìm ở đâu bây giờ? Chắc ở gốc cây này hay không nữa. thôi Mẹ cố nhớ xem nó có phải ở gốc cây này không? mà thôi không thấy chỗ này đi ra lúc này nó cây xấu chứ anh có ở hay là ở gốc cây nào tiên. Mẹ giờ có nhớ ở chỗ nào không? Nhà ta không nhớ làm sao mà cái này đau quá cho mình nhắc đến cái chuyện đấy là không nhớ là. Thế mà thôi thì đi về, mẹ giờ mẹ không nhớ chỗ nào, bây giờ con đào hết cả vườn này à? Nhưng mà lúc nào nhớ là phải bảo con đấy chứ. Không nhớ. Đất đạo Mấy chục năm. bây giờ để đâu giờ cũng không nhớ. Giờ đã già rồi chứ nhớ cũng nhớ quên này. Còn nhớ lúc còn trẻ thì không cho con biết. Đi về. Hôm nay là tìm Về. sao nó không. Bây giờ mẹ không nhớ thì con tìm cả cái vườn này. Còn bố ra tiền vàng với sổ tiết kiệm của tao, tiền ấy của tao ở đấy đấy. Tao mình thấy có người nào mày không mày nói Thôi đi về lúc nào về nhà ăn cơm uống thuốc thang, khi nào tỉnh nhớ ra thì bảo con. thì ra nhớ. không mình bắt cháu lắm. Bây giờ mẹ không nhớ này, con biết tìm ở đâu? Cả sổ tiết kiệm rồi cả tiền vàng. Đóng cửa. Mà mẹ sang đây chìa khóa mẹ cầm sang ra mà biết mở cửa đấy. Con vợ con mới dọn nhà đóng cửa hết rồi mà. Không biết chìa khóa ra đâu mà đâu nó không nhớ lại đây. Bà lấy đâu chìa khóa để mở cửa nữa. Mẹ để chìa khóa đâu rồi mẹ lại quên. Tao vẫn phải về phòng một cái chìa khóa. Mẹ giấu giếm chúng con nhiều chuyện lắm đấy nhá. Giấu gì là sao? Có cái gì mẹ con phải bảo nhau chứ. Sao nó phải giấu? Tao phải về phòng với chìa khóa chứ. Đóng cửa đấy, nhà lên đi, đi về hôm tối. Mẹ giấu con nhiều chuyện này, nhớ ra cái gì phải bảo con ngay nhá. Bây giờ mẹ bây giờ chỉ con là con của mẹ thôi. Nhớ ra chuyện gì thuốc thang xong nhớ ra chuyện gì mẹ phải bảo con nhé.